Bây giờ bạn đã học về một số kiến trúc mạng Neutron và ConnectNet rất hiệu quả. Điều tôi muốn làm trong một vài video tiếp theo là chia sẻ với bạn một số lời khuyên thiết thực về cách sử dụng chúng. Trước tiên bắt đầu bằng việc sử dụng các triển khai nguồn mở. Hóa ra là rất nhiều các mạng Neutron này rất khó hoặc phức tạp để sao chép bởi vì có rất nhiều chi tiết về việc điều chỉnh các siêu tham số, chẳng hạn như tốc độ học giảm dần và những thứ khác mà tạo ra một số khác biệt cho hiệu suất. Và vì vậy tôi thấy rằng đôi khi rất khó ngay cả đối với, ví dụ, sinh viên tiến sĩ về AI hoặc học sâu, ngay cả ở các trường đại học hàng đầu, để sao chép công trình đã được công bố của người khác chỉ từ việc đọc bài báo nghiên cứu. May mắn thay, rất nhiều nhà nghiên cứu học sâu thường xuyên công khai công trình của họ trên Internet, chẳng hạn như trên GitHub. Khi bạn tự mình làm việc, tôi chắc chắn khuyến khích bạn xem xét đóng góp lại mã của bạn cho cộng đồng nguồn mở. Nhưng nếu bạn thấy một bài báo nghiên cứu có kết quả mà bạn muốn xây dựng dựa trên đó, một điều bạn nên xem xét thực hiện, một điều tôi làm khá thường xuyên, là chỉ cần tìm kiếm trực tuyến một triển khai nguồn mở. Bởi vì nếu bạn có thể có được triển khai của tác giả, bạn thường có thể bắt đầu nhanh hơn nhiều so với việc bạn cố gắng triển khai lại từ đầu. Mặc dù chắc chắn, việc triển khai lại từ đầu cũng có thể là một bài tập tốt. Nếu bạn đã quen với cách sử dụng GitHub, video này có thể ít cần thiết hoặc ít quan trọng hơn đối với bạn. Nhưng nếu bạn không quen với việc tải xuống mã nguồn mở từ GitHub, hãy để tôi nhanh chóng cho bạn thấy nó dễ dàng như thế nào. Giả sử bạn hào hứng với mạng Neutron tích chập Residual Networks và bạn muốn sử dụng nó. Vì vậy, hãy tìm kiếm RusNet trên GitHub. Và vì vậy, bạn thực sự thấy rất nhiều triển khai khác nhau của RusNet trên GitHub. Tôi sẽ chỉ vào URL đầu tiên ở đây. Và đây là một repo GitHub triển khai RusNet. Rất nhiều trang web GitHub, nếu bạn cuộn xuống, sẽ có một số văn bản mô tả công việc hoặc triển khai cụ thể. Repo này, kho lưu trữ GitHub này, thực ra là của các tác giả ban đầu của bài báo RusNet. Và mã này được cấp phép theo giấy phép MIT. Bạn có thể nhấp qua để xem xét ý nghĩa của giấy phép này. Giấy phép MIT là một trong những giấy phép nguồn mở cho phép hơn, hoặc một trong những giấy phép nguồn mở hơn. Vì vậy, tôi sẽ tiếp tục và tải xuống mã. Và để làm điều đó, hãy nhấp vào liên kết này. Điều này cung cấp cho bạn URL mà bạn có thể sử dụng để tải xuống mã. Tôi sẽ nhấp vào nút này ở đây để sao chép URL vào bộ nhớ tạm của tôi và sau đó đi đến đây. Và tất cả những gì bạn phải làm là gõ git, clone và sau đó điều khiển V cho URL và nhấn Enter. Và như vậy trong một vài giây, nó đã tải xuống, đã sao chép kho lưu trữ này vào đĩa cứng cục bộ của tôi. Vì vậy, hãy vào thư mục, hãy xem qua. Tôi quen với Mac hơn Windows, nhưng tôi đoán hãy xem. Hãy vào Proto Text, và tôi nghĩ đây là nơi nó có các tệp chỉ định, Vì vậy, hãy xem xét tập này, bởi vì đây là một tệp rất dài chỉ định các cấu hình chi tiết của RusNet với 101 lớp. Và có vẻ như, từ những gì tôi nhớ đã thấy từ trang web này, việc triển khai cụ thể này sử dụng khung Caffe. Nhưng nếu bạn muốn triển khai mã này bằng một số khung lập trình khác, bạn cũng có thể tìm thấy nó. Vì vậy, nếu bạn đang phát triển một ứng dụng thị giác máy tính, một quy trình làm việc rất phổ biến là chọn một kiến trúc mà bạn thích. Có thể là một trong những kiến trúc bạn đã học trong khóa học này, hoặc có thể là một kiến trúc mà bạn nghe nói từ một người bạn hoặc từ một số tài liệu, và tìm kiếm một triển khai nguồn mở, và tải xuống từ GitHub để bắt đầu xây dựng từ đó. Một trong những lợi thế của việc làm như vậy cũng là đôi khi các mạng này mất nhiều thời gian để huấn luyện, và một người khác có thể đã sử dụng nhiều TPU và một tập dữ liệu rất lớn để huấn luyện trước một số mạng này. Và điều đó cho phép bạn thực hiện chuyển giao việc học bằng cách sử dụng các mạng này, điều mà chúng ta cũng sẽ thảo luận trong video tiếp theo. Tất nhiên, nếu bạn là một nhà nghiên cứu thị giác máy tính triển khai những thứ này từ đầu, thì quy trình làm việc của bạn sẽ khác. Và nếu bạn làm điều đó, thì hãy đóng góp công việc của bạn trở lại cộng đồng nguồn mở. Nhưng vì rất nhiều nhà nghiên cứu thị giác đã thực hiện rất nhiều công việc triển khai các kiến trúc này, tôi thấy rằng thường bắt đầu với các triển khai nguồn mở là một cách tốt hơn, hoặc chắc chắn là một cách nhanh hơn, để bắt đầu một dự án mới.